Cảm ơn rất nhiều vì đã mời tôi. Tôi rất vui được có mặt tại Seville và được trình bày sau những bài giảng tuyệt vời vừa rồi. Điều đặc biệt thú vị là phần lớn các diễn giả không phải bác sĩ tim mạch, cho thấy vì sao chiến dịch Every Little Heart Matter có ý nghĩa với tất cả chúng ta. Chủ đề của tôi là thất phải hai đường ra, tập trung vào phân loại, chẩn đoán và xử trí. Tôi không có xung đột lợi ích cần công bố. Tên gọi trong nhóm bệnh này đôi khi gây rất nhiều nhầm lẫn. Chỉ nói thất phải hai đường ra chưa phải là một chẩn đoán hoàn chỉnh vì đây là một nhóm bệnh tim bẩm sinh rất không đồng nhất, có thể tương đối đơn giản nhưng cũng có thể cực kỳ phức tạp. Ngay cả các nhà hình thái học tim nổi tiếng như Bob Anderson và Richard Van Praag trước đây cũng từng có những cách tiếp cận khác nhau về định nghĩa và phân loại đo. Vì thế, nếu ngay cả các nhà giải phẫu bệnh còn tranh luận, việc bác sĩ lâm sàng hay bác sĩ siêu âm cảm thấy bối rối là điều dễ hiểu. Một định nghĩa thường dùng là cả hai đại động mạch xuất phát hoàn toàn hoặc chủ yếu từ thất phải. Một cách diễn đạt khác nhấn mạnh sự mất liên tục xơ bình thường giữa van hai lá và van bán nguyệt phía sau. Trong các hệ thống mã bệnh quốc tế, có rất nhiều biến thể hình thái khác nhau của đo, nhưng trước đây thường bị gom chung dưới cùng một mã. Vì vậy, những hệ thống phân loại chi tiết hơn đã được phát triển để mô tả chính xác giải phẫu tim bẩm sinh. Nếu nhìn vào toàn bộ các con số và hệ thống phân loại, người học rất dễ cảm thấy bị choáng ngợp. Mục tiêu của bài này là đơn giản hóa vấn đề từ góc nhìn lâm sàng. Tôi sẽ bắt đầu bằng phân tích từng đoạn theo trình tự, sau đó phân loại đo dựa vào vị trí của VSD, liên hệ với các kiểu biểu hiện lâm sàng và cuối cùng là cách giải phẫu quyết định chiến lược xử trí. Tuy nhiên, cần luôn nhớ rằng một số trường hợp có thể phức tạp hơn rất nhiều so với các mô hình điển hình. Trong phân tích từng đoạn theo trình tự, tim được xem xét qua các đoạn nhĩ, thất và các thân động mạch cùng các kết nối giữa chúng. Khi gặp một tim phức tạp, chúng ta nên bắt đầu từ situs, sau đó đánh giá kết nối nhĩ thất và kết nối thất đại động mạch. DO là một kiểu kết nối thất đại động mạch được xác định khi cả hai đại động mạch xuất phát hoàn toàn hoặc hơn 50% từ thất phải. DO có thể xuất hiện với situs solitus, situs inversus hoặc isomerism và cũng có thể phối hợp với nhiều kiểu kết nối nhĩ thất khác nhau. Trong bài này, tôi chủ yếu tập trung vào situs solitus và tim có hai thất đủ kích thước. Sau khi xác định kết nối theo trình tự, bước thực hành quan trọng nhất là phân loại đo theo vị trí của thông liên thất.
Có 4 nhóm chính VSD dưới động mạch chủ, VSD dưới động mạch phổi, VSD không liên quan với hai đại động mạch và VSD liên quan cả hai đại động mạch. Tôi sẽ lần lượt đi qua từng nhóm và cho thấy vì sao vị trí VSD quyết định đường đi của máu, biểu hiện sinh lý và phương án phẫu thuật. Trước hết là đo với VSD dưới động mạch chủ. VSD nằm rất gần động mạch chủ là đại động mạch nằm phía sau, nên dòng máu từ thất trái đi ưu tiên qua VSD vào động mạch chủ. Hai đại động mạch vẫn có thể bắt chéo tương đối bình thường và tắc nghẽn, đường ra phổi là bất thường phối hợp khá thường gặp. Đây là ví dụ đo thể VSD, tức VSD dưới động mạch chủ nhưng không có hẹp động mạch phổi. Khi sweep từ situs lên tim, thấy động mạch chủ cưỡi trên vách và hơn 50% gốc động mạch chủ xuất phát từ thất phải. Tiếp tục theo dõi sẽ thấy động mạch phổi cũng xuất phát hoàn toàn từ thất phải. Mặc dù vậy, mặt cắt ba mạch và ba mạch khí quản có thể hoàn toàn bình thường. Hình phóng đại cho thấy VSD lớn với động mạch chủ cưỡi hơn 50%. Doppler màu cho thấy hai đại động mạch vẫn có tương quan bắt chéo, dòng từ thất trái đi ưu tiên qua VSD vào động mạch chủ và dòng từ thất phải đi vào động mạch phổi, không có tắc nghẽn đường ra. Đây là đo thể VSD. Về xử trí, sinh lý gần giống một VSD lớn, trẻ có thể biểu hiện suy tim do tăng lưu lượng phổi, ban đầu điều trị nội khoa bằng lợi tiểu rồi phẫu thuật đóng VSD theo cách tạo đường hầm đưa thất trái về động mạch chủ. Trong ví dụ này, dù có thêm một dấu hiệu mạch máu bất thường, xét nghiệm nhiễm sắc thể của trẻ không phát hiện bất thường. Khi đo phối hợp hẹp động mạch phổi, hình thái và sinh lý sẽ giống tứ chứng Phalert nên thường được gọi là đo thể Phalert. Trong ví dụ này, cả động mạch chủ và động mạch phổi đều xuất phát hoàn toàn từ thất phải, van động mạch phổi nhỏ, dày và dạng vòm gợi hẹp van. Dù cả hai mạch xuất phát từ thất phải, hướng dòng vẫn bắt chéo, dòng từ thất trái đi ưu tiên qua VSD tới động mạch chủ. Ở một trường hợp khác, động mạch chủ cưỡi hơn 50% trên VSD và trục tim lệch. Muốn chứng minh nguồn gốc động mạch chủ, phải sweep khá cao từ mặt cắt 4 buồng cho tới khi thấy van động mạch chủ mở đóng và phần lớn van nằm phía thất phải. Tiếp tục lên sẽ thấy cung động mạch phổi nhỏ hơn. Trường hợp này còn có quai động mạch chủ phải.
Đây là ví dụ cho thấy cần sweep chậm và có hệ thống, vì nếu chỉ nhìn nhanh một mặt cắt, mức độ cưỡi của động mạch chủ và tắc nghẽn đường ra phổi rất dễ bị bỏ sót. Dạng nặng nhất của nhóm Phallus là đo kèm theo động mạch phổi. Trên 2D, vùng đường ra có thể trông rất phức tạp. Doppler màu là chìa khóa vì không có dòng máu đi từ thất phải vào động mạch phổi. The axis completely deviated, the VSD, the aorta arising and entirely coming mostly from the right ventricle. Then as you sweep upwards, you see there is a little bit of a connection here, but máu từ thất trái đi qua VSD vào động mạch chủ, sau đó một phần dòng máu đi ngược qua ống động mạch để cấp cho thân và các nhánh động mạch phổi. And without the color, you may not be able to work out everything. There is a right pulmonary arch and a left pulmonary arch. I'll just play that and then I'll move to the color. So there's the left aortic arch, aorta coming here, pulmonary artery. You do need the color to finalize your diagnosis. That's the flow from the left ventricle coming through the VSD. Trên mặt cắt dọc có thể thấy cung động mạch chủ phía trên, ống động mạch xuất phát thấp hơn với dòng đảo chiều, rồi dòng tiếp tục xuôi vào động mạch phổi phải và trái. Which hits the pulmonary artery, and from there it goes into the right and the left pulmonary arteries, and I'll show that better on the next clip. So this is our aorta coming here, mainly from the right ventricle. We are below the aortic arch, which will come superiorly. Then we have reverse flow through the duct, hitting the main pulmonary artery. There's no flow from the right ventricle. Như vậy, đây là đo kèm theo động mạch phổi và tuần hoàn phổi phụ thuộc ống động mạch. Nếu gom các trường hợp đo có hẹp hoặc teo động mạch phổi vào nhóm thể Phallus, biểu hiện sau sinh sẽ phụ thuộc mức độ tắc nghẽn. It could be a stable neonate like you heard for the tetralogy. Baby goes home, has surgery around 6 months of age. Hẹp nhẹ có thể cho trẻ sơ sinh ổn định về nhà rồi sửa chữa hoàn toàn một thì sau vài tháng. The most benign case was relatively mild or moderate pulmonary stenosis. It can be a one-stage tetralogy repair. We heard about that. Nếu tắc nghẽn nặng hoặc teo phổi, tuần hoàn có thể phụ thuộc ống động mạch và trẻ cần săn hoặc đặt stent ống động mạch trước khi sửa chữa hoàn toàn theo 2 giai đoạn. Definitely need reoperation throughout life because pulmonary regurgitation is a fact for tetralogy of Fallot. It doesn't mean that they don't do well. There are lots of adults in the adult congenital service who... Những bệnh nhân này thường cần theo dõi suốt đời và có thể phải can thiệp lại, kể cả thay van động mạch phổi ở tuổi thiếu niên hoặc trưởng thành. Sometimes early teenage years, then grow into adulthood. Sometimes they can have keyhole replacement of the pulmonary valve in adulthood. So I think they will need long life follow-up, but they can do relatively well, but they can have complications as well. So just to give a different perspective. Now we can have một tình huống phức tạp hơn là VSD bị hạn chế. Trên mặt cắt 4 buồng có thể thấy 2 thất mất cân xứng, thất trái nhỏ hơn và VSD nhỏ, khiến dòng từ thất trái phải đi qua một lỗ hẹp để tới động mạch chủ. Finds its way through the VSD into the aorta. You can see the pathway here. So very narrow, so although it's subaortic. Nếu còn kèm hẹp eo động mạch chủ, thất trái có thể trở nên thiểu sản và chiến lược sửa chữa 2 thất không còn khả thi. So these are still images of the 4-chamber view that I showed you already. And this is showing that the pulmonary artery is coming from the right ventricle. Ca minh họa này được xem như một biến thể của hội chứng tim trái thiểu sản và cần hướng tới tuần hoàn một thất.
and this baby would have needed a univentricular palliation. This turned out actually to be a trisomy 13 postnatally. Sau sinh trẻ được xác định trisomy 13, gia đình trước đó không lựa chọn xét nghiệm xâm lấn trước sinh. Invasive testing, but it was a trisomy 13. So, having gone through the subaortic VSD, let's Tiếp come theo to là the đo với VSD dưới động mạch And phổi. this is very important because their clinical manifestation and management Đây is là một completely nhóm cực different. kỳ quan trọng vì sinh lý và cách So in xử this trí case, hoàn toàn the khác. VSD is in close proximity to the pulmonary artery. That's why it's called subpulmonary. VSD nằm sát động mạch phổi nên máu từ thất trái đi ưu tiên qua VSD vào động mạch phổi. There will be a parallel relationship with the aorta and pulmonary artery. Hai đại động mạch thường chạy song song, tạo sinh lý tương tự chuyển vị đại động mạch. Đây là hình thái thường được gọi là tao xích binh. So this is the transposition type of double outlet right ventricle, and the name is telling you this is completely different from what we have just discussed. So Khi sweep từ 4 buồng lên trên, có thể thấy VSD và hai đại động mạch chạy song song. You start to see the VSD. You see the two vessels coming here in parallel. This you can probably just about see a bifurcation. The aorta coming here, slightly smaller than the pulmonary artery. Động mạch phổi nằm gần VSD hơn và có phân nhánh động mạch chủ nằm phía sau. This is a slightly oblique view of the same fetus, left ventricle, and we're sweeping between the bigger pulmonary artery, which is closer to the VSD. You see the bifurcation here. Tắc nghẽn quai động mạch chủ, đặc biệt hẹp eo động mạch chủ là bất thường phối hợp khá thường gặp. There is an outlet septum causing some narrowing below the aortic valve. So you have to see, if you see this case, you have to think, does this baby have aortic obstruction? Which it did. You see the transverse arch was very small, and this is an sagittal view, just the point of the discrete coarctation. Một điểm cần cảnh giác là trên mặt cắt ba mạch, kích thước và thứ tự các mạch đôi khi gần như bình thường, dù đo có sinh lý kiểu chuyển vị, vì hai mạch có thể song song nhưng nằm cạnh nhau. Aorta again, small, as I said, it's very common to have aortic obstruction, not necessarily, but it's quite common. You can see that in this case, despite having a parallel relationship, because the two vessels are parallel, but they are side by side rather than anteroposterior, your arrangement of the three vessel view is normal. Big pulmonary artery, small aorta, same size as the SVC. But if you look at the connection, the aorta is the most anterior vessel, slightly anterior to the right of the pulmonary artery, so you can get a Do đó, không được dựa vào riêng mặt cắt ba mạch để loại trừ bất thường kết nối thất đại động mạch. Double outlet right ventricle, so just be very cautious. And this baby also had coarctation. We see here on a sagittal plane. This is the point where the aorta is joining the descending aorta, which is the area of discrete coarctation. Một yếu tố có thể làm thay đổi hoàn toàn khả năng sửa chữa là Starling van hai lá. Trong ca này, van hai lá cưỡi qua vách và các dây chằng bám vào cả hai thất. Dù hai thất có kích thước bình thường và VSD nằm dưới động mạch phổi, không thể đơn giản đóng VSD để tạo đường hầm thất trái đại động mạch vì cấu trúc van hai lá nằm trên đường sửa chữa. Flow from the left ventricle goes here preferentially to the pulmonary artery and the aorta coming entirely from the right ventricle. Trẻ vì vậy có thể phải chuyển sang chiến lược tuần hoàn một thất, mặc dù về kích thước giải phẫu có hai thất tốt. Normal size ventricles, so this baby is going to need a univentricular palliation even though has two normal size ventricles. Với đo có VSD dưới động mạch phổi, nếu không có biến chứng lớn thì chiến lược thường giống sửa chữa chuyển vị, chuyển lại các đại động mạch và đóng VSD để định hướng dòng thất trái phù hợp. Nếu có hẹp eo hoặc bất thường quai, phẫu thuật quai có thể phải thực hiện đồng thời.
Trong những trường hợp Starling van nhĩ thất nặng hoặc tắc nghẽn đường ra quá phức tạp, sửa chữa hai thất có thể không khả thi và phải cân nhắc chiến lược một thất hoặc những phẫu thuật phức tạp khác. Nhóm tiếp theo là VSD không liên quan hay non-committed VSD. VSD nằm xa cả động mạch chủ lẫn động mạch phổi nên dòng từ thất trái đi vào thất phải trước rồi mới tới các đại động mạch. Quite often associated abnormalities as well, depending on the position of the vessel. You can have pulmonary obstruction, you can have aortic. Hai đại động mạch có thể bắt chéo hoặc song song và có thể kèm tắc nghẽn đường ra phổi hoặc đường ra chủ tùy hình thái. This is more in the perimembranous area. Sometimes the VSD is very much in the apex. In this case here, we see the two ventricles. You see the flow goes from the left ventricle and it kind of hits the wall of the right ventricle. Trong ví dụ này, VSD nằm ở phần inlet và không có đại động mạch nào ở gần lỗ thông. When you go to a parasagittal views, we see the left ventricle is good size because we have a very large VSD. And the two vessels are coming in time. Vì khoảng cách từ VSD tới các đại động mạch quá xa, không thể tạo một đường hầm ngắn và an toàn từ thất trái tới một đại động mạch. You can't patch that pulmonary artery back into the left ventricle. The VSD is a long way from there. If we see that on color, again, there is no relationship of either the. Do đó, nhiều trẻ thuộc nhóm non-committed VSD cần chiến lược tuần hoàn một thất. Một số phẫu thuật viên có thể cố tạo đường hầm nội thất rất dài, nhưng đây là phẫu thuật phức tạp và phụ thuộc giải phẫu từng ca. The presentation is variable depending on pulmonary obstruction, aortic obstruction, and will require univentricular palliation. Some surgeons may sometimes attempt to create a very long pathway, an intra-tunnel or intracavity tunnel between the left ventricle and the vessels, but it's preferably possible to go to a univentricular palliation. Dạng hiếm nhất là VSD liên quan cả hai đại động mạch hay doubly committed VSD. Trong hình thái này, không có vách đường ra rõ ràng giữa hai đại động mạch và VSD nằm ngay dưới cả hai mạch. Đây là dạng ít gặp và có thể khó chứng minh trước sinh. Bản thân tôi chưa gặp một ca điển hình đủ rõ để trình bày bằng video. Những nhóm vừa trình bày đi từ đơn giản tới phức tạp, nhưng đo còn có thể xuất hiện với hầu như mọi loại situs và kết nối tim. Đặc biệt trong isomerism hoặc các tim phức tạp, cần quay lại nguyên tắc phân tích từng đoạn theo trình tự và xác định chính xác các kết nối nhĩ thất cũng như thất đại động mạch. Tôi sẽ kết thúc bằng một ví dụ đo phối hợp bất tương hợp nhĩ thất. Trong ca này, situs vẫn là solitus, nhĩ trái ở bên trái và nhĩ phải ở bên phải. Tuy nhiên, van ba lá và thất phải hình thái lại nằm bên trái, còn van hai lá và thất trái hình thái nằm bên phải, tức có bất tương hợp nhĩ thất. This is the right atrium, which goes through a mitral valve. You can see the offsetting here. As Rem has said, the valve goes to the ventricle, left ventricle mitral valve. So discordant atrioventricular connection. Khi lên các đại động mạch, giải phẫu tiếp tục phức tạp vì cả hai mạch xuất phát từ thất phải hình thái. It's an unusual case because the aorta is to the right. Most cases of AV discordance, the aorta is to the left. Dòng máu từ thất, hệ thống đi qua VSD ưu tiên tới một đại động mạch, tạo sinh lý gần giống bất tương hợp nhĩ thất chuyển vị. Đây là lý do không thể chỉ dựa vào vị trí trái phải của buồng tim, phải nhận dạng hình thái, thất bằng moderator band, vị trí van và lần theo dòng máu qua từng kết nối. From the systemic circulation goes through the left ventricle and goes preferentially to the lungs. So it's kind of working a little bit like AV and VA discordance in terms of physiology.
Trẻ trong ca này ban đầu tương đối ổn định và được phẫu thuật theo từng bước phù hợp với giải phẫu đặc biệt. Những trường hợp như vậy không thường gặp, nhưng chúng nhắc bác sĩ tim mạch và bác sĩ y học bào thai rằng trước khi tư vấn cho gia đình, phải hiểu rõ máu đi từ nhĩ nào tới thất nào, từ thất nào tới đại động mạch nào và những đường đi đó sẽ ảnh hưởng thế nào tới sinh lý sau sinh và khả năng phẫu thuật. Are quite unusual, but they do exist. So as a cardiologist, you need to try and find out all those implications of how the blood goes around before you counsel the family. Tóm lại, Doe nên được tiếp cận bằng phân tích từng đoạn theo trình tự, sau đó phân loại dựa vào quan hệ giữa VSD và hai đại động mạch. Chính vị trí VSD, tương quan hai đại động mạch, mức độ tắc nghẽn đường ra, bất thường quai động mạch chủ và các bất thường van nhĩ thất sẽ quyết định sinh lý và chiến lược xử trí. Các mô hình điển hình giúp chúng ta định hướng, nhưng luôn phải cảnh giác vì có những ca phức tạp hơn rất nhiều. Đến giờ ăn trưa rồi, xin cảm ơn tất cả mọi người đã chú ý theo dõi.